Chào các bạn, bữa nay mình sẽ cho các bạn cách làm dưa hấu Wixi. Đầu tiên các bạn cần có những nguyên liệu: kéo, băng keo, giấy, nhớ bọc ni lông, nhớ là bọc mềm nha. Loại bọc mềm thì mình bóp nó mới êm tay, không phải là loại bọc mềm nó bóp không êm tay. Và các bạn cần nhớ cái Wixi cây kem mà mình đã làm hồi hôm qua không? Giờ thì bữa nay mình sẽ làm món dưa hấu. Và đầu tiên các bạn đi lấy băng keo ra. Chị, cho mượn giấy này nha. Rồi, các bạn bay được cắt cỡ này, dùng giấy của chị ráp được. Vậy nó mới chắc ăn. Băng keo bự hay băng keo nhỏ gì cũng được nha. Rồi, chúng ta cứ ráp như thế này. Mình đã làm cái này để mẫu cho các bạn coi từ hôm qua. Và cây viết chì này nữa, lúc đó mình quên mang theo một cái thuốc ngọt của loại. Cây viết chì này mình chưa giới thiệu cho nên giờ mình lấy ra để giới thiệu sẵn luôn. Đúng 3 màu sắc giống như cầu vồng vậy á, 3 loại màu sắc giống như đúng trong cái cầu vồng. Mới vừa mưa xong trên thôi có nhiều muỗi. Bạn nhớ lấy ít thôi nha, lấy ít keo nó dán nó mới chắc ăn, lấy nhiều quá nó không dán nó không chắc ăn đâu. Các bạn nhớ là vẽ tô màu trước nha, nếu như ai chưa làm mà chỉ mới vừa lấy giấy kéo màu viết thì các bạn chỉ cần cho nó dừng lại. Và nếu như các bạn thích video này thì các bạn hãy nhớ đăng ký kênh và chia sẻ cho các bạn khác cùng làm nha. Rồi dán vô. Rồi các bạn nhớ chừa đầu này để bỏ Wixi, để bỏ mấy cái bọc mềm này vô nha. Nó bọc mềm nha, chứ bọc cứng nó chơi nó không êm tay, nó không có vui. Nó chơi nó không có vui. Mình nói vậy cho các bạn nhớ. Mình phải nói mỗi ngày đi cho các bạn nhớ mới được. Nói mỗi ngày cái là các bạn quên rồi, các bạn gì lấy mấy cái bọc cứng ra rồi các bạn làm luôn. Các bạn nhớ là làm cho nó hơi bự tí xíu, làm nhỏ quá bọc nó không bỏ vô được, làm bự ra tí xíu cho như mình nè. Trong mùa mưa hả? Tự nhiên đạp xe đạp trong mùa mưa nè, mấy giọt trên bàn luôn rồi nè. Đây là cái máy quay đó chống mưa. Không chống mưa cái nó banh chành luôn.
bạn á, dưa hấu phải có hạt dưa hấu mà chỉ có mã đồ đỏ không có hạt thì là cây đẻo đấy. Đồ đẻo á. Đồ giả không phải đồ thiệt á. Thì mình bỏ bí xi vô, giờ mình bỏ bọc cái bọc mình mềm vô nha. Bỏ nhiều vô cho nó mềm đây, với cây bút chì này mình thích nó rồi đó. Đi cái này cũng đỡ. Sao tự nhiên cái này nó lệch ra. Các bạn nhớ bọc cho nó vô hết nha, và các bạn không được để một tí xíu lỗ đâu. Tí xíu lỗ á, mình bóp á, nó không được. Nó không vui á. Tại vì hơi nó đã ra hết rồi, nó không phình lên được nữa. Mình đang dán phần này nó vừa bị đứt ra xong. Không biết tại sao nó lại bị đứt ra nữa. Mình vừa dán vô luôn đó nha. Bọc thì ông tiết kiệm. Nếu các bạn thấy khó thì các bạn có thể nhờ cha mẹ mình làm. Mình không biết mình có làm kịp trong bữa ăn cơm không nữa, gần đến ăn cơm mà không biết mình có làm xong không nữa. Bây giờ mình nói rồi các bạn bỏ bọc mềm vào. Bỏ từng cái một thôi nha, đừng có nhét đẩy vô nó không được. Quên. Nhét đẩy vô là nó sẽ banh chồng sản phẩm của bạn vừa làm xong đấy. Đây chính là lần đầu tiên mình làm VC chơi, mình cần phải làm vài cái để mình có thể nhớ cách làm thôi, chứ không phải là mình quay cái mặt trăng với cái bút chì với cái coca trước đâu. Keo dán cái phần kia vô.
chạy xe đạp ít. Hình như bị rơi chứ không chưa rơi.